Chào mọi người, Hùng Đức đây. Lần trước thì mình đã nói về vibe coding rồi ha. Cái thời đại mà chúng ta dùng tư duy hệ thống để điều khiển code. Nhưng mà để vibe cho nó hiệu quả ấy, thì dĩ nhiên là phải cần công cụ ngon. Thế nên là hôm nay tôi sẽ đặt hai cái tên mà chắc là nhiều người cũng đang quan tâm lắm lên bàn cân. Một là Cursor, hai là Windsurf. Để xem đâu mới thực sự là long down, đâu là đoàn kiếm giúp anh em mình bứt phá trong công việc. Vậy thì trong cái kỷ nguyên AI này, vũ khí lợi hại nhất của một lập trình viên là gì? Thực sự là cái việc lựa chọn công cụ AI bây giờ ấy, nó không còn là chuyện sở thích đơn thuần nữa đâu. Nó là một quyết định mang tính chiến lược luôn đấy, ảnh hưởng trực tiếp luôn đến con đường sự nghiệp của mỗi chúng ta. Rồi, đây là lộ trình của chúng ta hôm nay nhé. Đầu tiên, mình sẽ nói về cái chiến trường coding mới. Sau đó, mình sẽ mổ xẻ hai thằng Cursor và Windsurf. Tiếp theo là một cái phần rất thực tế, đó là bài toán đầu tư. Và cuối cùng, quan trọng nhất là vai trò của chính chúng ta, những người lập trình, trong cuộc chơi này là gì? Phải nói thật là bây giờ chúng ta đang ở một cái kỷ nguyên hoàn toàn mới của ngành lập trình rồi. Cái cách code truyền thống ấy, nó đang dần trở nên kém hiệu quả. Bối cảnh thay đổi hoàn toàn, nó đòi hỏi chúng ta phải có những công cụ mới. Và quan trọng hơn nữa là một cái tư duy mới. Và cái tư duy mới đó chính là thứ mà tôi gọi là vibe coding. Hiểu đơn giản, nó là nghệ thuật dùng tư duy hệ thống để mình ra lệnh, mình điều khiển AI sinh code cho mình. Để hiểu sâu hơn về cái này, thì tôi còn làm một phần giải thích rất chi tiết rồi. Mọi người có thể xem ở cái đường link ở góc trên bên phải màn hình nhé. Ok, vào việc luôn nhé. Đối thủ đầu tiên chính là Cursor. Phải nói thật, đây là cái tên mà tôi nghĩ là bài học vỡ lòng cho bất kỳ ai muốn dấn thân vào vibe coding. Tôi hay gọi nó là một người anh cả điềm tĩnh, và dĩ nhiên là có lý do cả đấy. Mọi người cứ hình dung thế này, khi làm việc với Cursor ấy, cái cảm giác nó không phải là mình đang ra lệnh cho một cái máy vô tri vô giác đâu. Không hề, nó giống hệt như là mình đang làm việc với một ông senior architect cực kỳ cẩn thận, một người mà hiểu rõ từng ngóc ngách của dự án. Cái sứ mệnh cốt lõi của Cursor ấy, nó nằm ở khả năng thấu hiểu bối cảnh. Tôi lấy ví dụ thực tế luôn nhé. Khi mà mình nhảy vào một cái codebase Java khổng lồ đi, nó sẽ tự động nhận ra ngay cái quy ước đặt tên biến hay là cái cách xử lý exception của cả cái dự án đó. Nó không bao giờ tạo ra những cái thay đổi đột ngột gây sốc, gây bất ngờ cả. Chính vì cái lý do này, với những anh em nào mà thích sự ổn định hoặc là đang làm trong những dự án yêu cầu tính bảo trì cao ấy, thì thực sự Cursor là một tượng đài. Nhưng mà nếu mọi người cần một cái gì đó thực sự gây ấn tượng mạnh, một cái gì đó wow luôn đấy, thì chúng ta phải nói về Windsurf. Đây là một đối thủ ở một đẳng cấp hoàn toàn khác. Tôi gọi nó là một đặc nhiệm, vừa liều lĩnh, vừa cực kỳ mạnh mẽ. Với Windsurf thì cái khái niệm agentic flow, hay mình cứ gọi nôm na là dòng chảy tự hành, thực sự là thứ làm chủ cuộc chơi. Tức là sao? Tức là nó không chỉ ngồi chờ mình ra lệnh đâu. Không, nó chủ động hành động, y như một đặc vụ thực thụ vậy. Để tôi kể cho mọi người nghe một trải nghiệm khó quên của chính tôi với Windsurf. Chuyện là có một lần tôi nhận một cái task fix bug môi trường mà thật sự là cả team đã bó tay nguyên một buổi chiều rồi. Lúc đó tôi cũng bí, thế là tôi chỉ nói với Windsurf đúng một câu thôi: tìm và sửa cho tôi tại sao service này không kết nối được database. Và mọi người biết nó làm gì không? Nó không hề đưa ra một danh sách các bước để mình làm nhá. Không, nó tự làm luôn. Nó tự mở cái terminal lên, tự chạy script chẩn đoán, tự đọc log hệ thống, rồi nó tự nhảy thẳng vào file cấu hình để sửa lỗi. Cái lúc mà tôi nhìn màn hình ấy, trời ơi, code thì tự nhảy, terminal thì tự chạy. Cái cảm giác nó y hệt như là có một con ma đang ngồi code ngay bên cạnh mình vậy. Thật sự là nổi da gà. Đó, đấy chính là cái sự khác biệt lớn nhất giữa một trợ lý và một cộng sự. Nếu như Cursor là người đưa cho mình cái bản vẽ chi tiết, thì Windsurf chính là cái người trực tiếp cầm búa lên và đi xây nhà luôn. Một bên, Cursor thì tập trung vào việc thấu hiểu, còn bên kia, Windsurf thì tập trung vào việc thực thi. Rồi, bây giờ chúng ta nói đến một cái vấn đề rất là thực tế mà tôi biết là rất nhiều anh em đang trăn trở. Đó là chi phí. Tạm gác lại mấy cái chuyện kỹ thuật cao siêu đi, mình bàn về câu chuyện tiền nong, câu chuyện đầu tư. Nói thật nhá, anh em fresher bây giờ lương tầm 8 đến 15 triệu một tháng. Thế mà phải bỏ ra 20 đô, tức là cũng gần 500.000 đồng mỗi tháng cho một con AI. Đây là một con số phải suy nghĩ thật đấy, không đùa được. Nhìn thì đơn giản thôi, nhưng với nhiều người, nó là một rào cản thực sự. Nhưng mà mọi người ơi, kinh nghiệm 5 năm đi làm của tôi nó dạy cho tôi đúng một điều này thôi. Thứ rẻ nhất trên đời này chính là tiền. Còn thứ đắt nhất chính là thời gian và cơ hội. Cái con số 20 đô la đó, nó không phải là một chi phí đâu. Nó là một khoản đầu tư. Mọi người cứ nhìn vào cái biểu đồ này mà xem. Thử nghĩ mà xem, nếu mình dùng 20 đô đó để đổi lấy 2 tiếng rảnh tay mỗi ngày. 2 tiếng đó mình không phải cắm mặt làm mấy cái task lặp đi lặp lại nhàm chán nữa, mà mình dùng nó để nghiên cứu về kiến trúc hệ thống, để học thêm về business.
chỉ cần sau 1 năm thôi, tôi dám chắc cái giá trị mà mọi người nhận lại về mặt thời gian và cơ hội ấy, nó sẽ vượt xa cái chi phí tài chính ban đầu. Ok, và đây là cái phần quan trọng nhất của ngày hôm nay. Tôi phải nói rất rõ điều này. Tôi so sánh các công cụ này là để mọi người thấy được sức mạnh của chúng, chứ tuyệt đối không phải là để chúng ta phó mặc, ỷ lại hoàn toàn vào chúng đâu nhé. Phải nhớ một điều, dù là cơ sở có thông minh đến mấy, hay là Windsurf có bá đạo cỡ nào, thì chúng vẫn chỉ là những cái máy không có linh hồn. Có những lần, tôi thề luôn, con AI nó tự tin viết ra một đoạn code trông cực kỳ chuyên nghiệp, nhưng mà thực chất là nó đang bốc phét. Nó tự chế ra những thư viện không hề tồn tại, hoặc là nó giải quyết vấn đề theo một cách cực kỳ ngốn tài nguyên. Đó chính là lý do vì sao vibe coding không bao giờ dành cho người lười tư duy. Chúng ta phải là người nhạc trưởng, người biết điều phối cả một dàn nhạc AI hùng hậu, chứ đừng biến mình thành một khán giả chỉ biết ngồi vỗ tay khen hay. Phải luôn luôn đặt câu hỏi, luôn luôn kiểm tra lại, và quan trọng nhất là phải giữ vững vai trò kiến trúc sư trưởng cho toàn bộ giải pháp của mình. Vậy thì câu hỏi là, cuối cùng Hồng chọn cái gì? Thú thật với mọi người là tôi dùng cả hai. Tôi dùng Cursor cho những cái dự án dài hơi, những cái cần sự tỉ mỉ, cẩn thận. Còn Windsurf là để dành cho những lúc cần đột phá, cần xử lý nhanh gọn mấy cái rắc rối bất ngờ. Thế nên, việc lựa chọn ở đây nó không phải là công cụ nào tốt hơn, mà là công cụ nào phù hợp hơn cho từng nhiệm vụ cụ thể mà thôi. Vậy nên, câu hỏi cuối cùng thực sự không phải là chúng ta chọn kiếm hay là chọn khiên, mà câu hỏi là chúng ta có đủ trí tuệ để biết khi nào thì nên dùng từng loại vũ khí hay không. Vậy còn mọi người thì sao? Mọi người sẽ chọn sự ổn định chắc chắn của một kiến trúc sư, hay là sự đột phá liều lĩnh của một đặc vụ để định hình tương lai sự nghiệp của mình? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mọi người ở phần bình luận bên dưới nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Tôi là Hồng Đắc.